lại là chị Lisa đây. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau làm bánh trung thu nha. Chúng ta có bếp, có cái thớt nè, có bếp nướng nè, một khuôn bánh nè và tất cả các loại nhân của bánh trung thu nhé. Và bây giờ chúng ta cùng nhau bắt đầu làm thôi nè. Đầu tiên chúng ta sẽ lấy một phần bột nè, đặt lên thớt trước nha, và chúng ta sẽ chọn nhân mà chúng ta muốn làm trước. Và chị sẽ chọn nhân lạp xưởng nè. Chúng ta sẽ để vào ở giữa và sau đó chúng ta sẽ bắt đầu trộn đều lên nè. Xong rồi chúng ta sẽ đem bỏ vào khuôn nha. Và rồi chị sẽ nén khuôn cho thật là chặt. Và sau đó chúng ta đã có được một phần bánh rồi nè. Sau khi đã nén khuôn xong rồi, chúng ta sẽ lấy cái bánh này đem bỏ vào bên trong lò nướng và chọn một nhiệt độ phù hợp. Như vậy là chúng ta đã có bánh nướng ăn rồi nè. Tiếp theo thì chị sẽ chọn một vị nhân khác nhé. Lần này là nhân đậu đỏ nha. Bây giờ sẽ là nhân đậu xanh và sẽ đi kèm với trứng muối nữa nhé. Giờ chúng ta sẽ cùng thưởng thức bánh trung thu thôi nè. Trông rất là ngon đúng không nè? Và các em ơi, chúng ta hãy làm thử bánh trung thu ở bên ngoài thành phẩm thật nhé. Các em có thể làm với bột thật theo các bước mà chị vừa làm cũng ra được thành phẩm là bánh trung thu nè. Và bây giờ chị sẽ hướng dẫn các em cách làm đồ chơi nha. Đầu tiên chúng ta sẽ vẽ những cái hình giống như của chị đã vẽ nha. Các em sẽ bấm dừng video lại và vẽ theo nhé. Sau đó chúng ta sẽ viền bút lông nè. Và rồi chúng ta sẽ tô màu cho thật là đẹp nha. Và bây giờ sau khi đã tô màu xong, các em hãy dán băng keo trong ở mặt trước và mặt sau nha. Như vậy sẽ giúp cho đồ chơi của chúng ta bền hơn nè. Và rồi chúng ta cắt ra, và như vậy là các em đã có thể bắt đầu chơi được rồi nè. Cách chơi làm bánh trung thu rất là dễ dàng luôn, đúng không nè?
Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký nè, like và share để ủng hộ kênh nhé.